Tuần qua, một số sự kiện quan trọng được dư luận quan tâm, trong đó hội nghị cấp cao Hiệp hội các nước Đông Nam Á ASEAN lần thứ 38 và 39 và hội nghị cấp cao Đông Á EAS. Lãnh đạo các nước đã có những phát biểu đáng chú ý, đặc biệt trong bối cảnh tình hình Biển Đông diễn biến phức tạp. Trung Quốc tiếp tục gia tăng sức ép đối với Đài Loan cũng như thường xuyên tập trận quân sự ở Biển Đông. Mỹ và các quốc gia đồng minh liên tục có những hoạt động ở khu vực Biển Đông. Những diễn biến cho thấy cộng đồng quốc tế đang có những phản ứng mạnh mẽ trước những hành động quyết đoán của Trung Quốc trên Biển Đông. Sau đây là những thông tin chi tiết. Trong 2 ngày 26 và 27 tháng 10 đã diễn ra hội nghị cấp cao ASEAN và các hội nghị liên quan được tổ chức theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của nước chủ tịch Brunei. Tại hội nghị, vấn đề Biển Đông được cho là một trong những chủ đề chiếm sóng nhiều nhất trong thảo luận của cấp cao lần thứ 38 và 39, cũng như tuyên bố chủ tịch ASEAN. Hội nghị bày tỏ quan ngại về diễn biến tình hình trên Biển Đông, trong đó có các hoạt động đơn phương làm gia tăng căng thẳng, suy giảm lòng tin, hủy hoại môi trường biển. Các lãnh đạo tái khẳng định sự cần thiết phải xây dựng lòng tin và tin cậy lẫn nhau, kiềm chế, không làm phức tạp tình hình, duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông. Khẳng định lại tầm quan trọng của việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả DOC, hoan nghênh việc nối lại đàm phán COC. Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Phạm Minh Chính cho rằng ASEAN cần thể hiện bản lĩnh và kiên định lập trường nguyên tắc về Biển Đông, thúc đẩy mạnh mẽ cam kết của các nước tuân thủ luật pháp quốc tế, hành xử trách nhiệm, kiềm chế, không có hành động gây căng thẳng, làm phức tạp tình hình. Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long tái khẳng định lập trường của Singapore về vấn đề Biển Đông, rằng Singapore không đứng về bên nào trong tranh chấp Biển Đông, nhưng có lợi ích ở khu vực, đồng thời ủng hộ giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế, bày tỏ hy vọng rằng tất cả các bên sẽ duy trì đối thoại và đảm bảo các hoạt động phù hợp với luật pháp quốc tế, bao gồm UNCLOS 1982. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte một lần nữa kêu gọi đoàn kết nhằm duy trì hòa bình và ổn định ở Biển Đông. ASEAN cần tránh các động thái phục vụ lợi ích riêng rẽ, thay vào đó cần theo đuổi các sáng kiến phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có phán quyết của Tòa trọng tài về vụ kiện Biển Đông năm 2016. Nhân dịp này, cũng đã diễn ra chuỗi hội nghị cấp cao trực tuyến giữa ASEAN và các nước đối tác Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Ấn Độ, Nga, Australia. Các lãnh đạo như Tổng thống Mỹ Joe Biden, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Thủ tướng Australia Scott Morrison đã bày tỏ khẳng định ủng hộ lập trường của ASEAN, phát huy vai trò thúc đẩy đối thoại và tăng cường xây dựng lòng tin, thực hiện đầy đủ và hiệu quả DOC, xây dựng COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS 1982. Tại hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 16, lãnh đạo các nước nhấn mạnh tầm quan trọng của bảo đảm hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, xây dựng Biển Đông thành vùng biển hòa bình, hữu nghị và hợp tác, kiềm chế không có hoạt động làm gia tăng căng thẳng và phức tạp tình hình, không quân sự hóa, không sử dụng và đe dọa sử dụng vũ lực, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982. Các nước kêu gọi ASEAN và Trung Quốc thực hiện đầy đủ và hiệu quả DOC, xây dựng COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính kêu gọi các quốc gia cần tự kiềm chế, tôn trọng lẫn nhau, tránh các hành động đơn phương có thể làm phức tạp tình hình, giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình thông qua đối thoại theo luật pháp quốc tế dựa trên UNCLOS 1982, thực hiện đầy đủ DOC, thúc đẩy đàm phán COC hiệu lực, hiệu quả, thực chất phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982. Đáng chú ý, Tổng thống Mỹ Joe Biden phát biểu bày tỏ quan ngại đối với các mối đe dọa trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, tuyên bố Mỹ sẽ đứng về phía các đồng minh và đối tác nhằm ủng hộ thượng tôn pháp luật và tự do hàng hải trên các vùng biển, trong đó có Biển Đông. Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cũng khẳng định việc đảm bảo tự do hàng hải, hàng không của tất cả các bên ở Biển Đông, giải quyết tranh chấp thông qua hợp tác quốc tế, nhấn mạnh vai trò trung tâm của ASEAN. Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi phát biểu nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do, rộng mở và bao trùm. Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida bày tỏ lo ngại về những hành động vi phạm chủ quyền của Nhật Bản ở Biển Hoa Đông vẫn đang tiếp diễn. Theo nguồn tin từ Bộ Ngoại giao Nhật Bản và Philippines, ngày 25 tháng 10, hai nước đã tổ chức đối thoại hàng hải lần thứ tư. Tại đối thoại, hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tiến hành các hoạt động trên biển phù hợp với luật pháp quốc tế, gồm UNCLOS 1982, tái khẳng định giá trị của phán quyết năm 2016 trong việc tăng cường trật tự pháp lý trên các vùng biển.
Trong bài phát biểu nhân kỷ niệm 50 năm ngày Trung Quốc giành chiếc ghế ở Liên Hợp Quốc từ Đài Loan, ngày 25 tháng 10, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đưa ra tuyên bố gây chú ý khi nói rằng Bắc Kinh sẽ luôn duy trì hòa bình thế giới và trật tự quốc tế trong bối cảnh Hoa Kỳ và nhiều nước khác đang rất quan ngại về những hành động ngày càng quyết đoán của Trung Quốc trên toàn cầu. Trả lời phỏng vấn Đài Á Châu Tự Do ngày 26 tháng 10, cựu đại sứ Mỹ tại Việt Nam Ted Osius nhận định tranh chấp ở Biển Đông là trọng tâm trong mối quan hệ giữa Mỹ và Việt Nam và hành vi bắt nạt các nước láng giềng của Trung Quốc giúp làm sâu sắc thêm mối quan hệ này. Ngày 29 tháng 10, bên lề hội nghị thượng đỉnh, nhóm các nền kinh tế lớn G20 tổ chức tại Italia. Người đứng đầu cơ quan đối ngoại Đài Loan Joseph Wu lên tiếng về các hành động hiếu chiến của Trung Quốc đối với Đài Loan thời gian qua, đồng thời kêu gọi các nước đối tác tăng cường các hoạt động tập trận ở Biển Đông thông qua việc sử dụng quyền tự do hàng hải một cách thường xuyên hơn và cường độ lớn hơn để chống lại các hành động gây hấn và yêu sách biển thái quá của Trung Quốc ở khu vực. Tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng ngày 28 tháng 10 có bài bình luận về sự khác biệt giữa Indonesia và Malaysia trong phản ứng với các yêu sách biển của Trung Quốc. Trong khi Malaysia thể hiện lập trường ngày càng cứng rắn hơn với Trung Quốc về vấn đề Biển Đông, thì Indonesia lại đưa ra phản ứng một cách thận trọng. Theo ông Bill Hayton, chuyên gia cấp cao thuộc chương trình châu Á-Thái Bình Dương tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Hoàng gia Anh, cả Indonesia và Malaysia đều có quan hệ với Trung Quốc bao trùm trên nhiều lĩnh vực và không muốn vấn đề Biển Đông chi phối. Tuy nhiên, mỗi nước có những tính toán khác nhau. Trên thực địa, ngày 17 tháng 10, nhóm sáng kiến minh bạch hàng hải châu Á thuộc Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mỹ đã công bố ảnh vệ tinh, cho thấy đội tàu Trung Quốc hiện diện trở lại trong khu vực cụm sinh tồn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Các tàu Trung Quốc hiện diện rải rác khu vực phía bắc cụm sinh tồn, một số quay lại neo đậu ở khu vực bãi Ba Đầu. Tuần qua, tàu hải quân hai nước Mỹ, Nhật đã 2 lần tổ chức tập trận chung ở Biển Đông. Nhóm tác chiến tàu sân bay USS Carl Vinson và tàu sân bay trực thăng JS Kaga thực hiện các chiến dịch an toàn hàng hải và diễn tập trên Biển Đông. Tàu chiến hai bên đã thực hiện các chuyến bay, huấn luyện phối hợp chiến thuật giữa tàu mặt nước và phi cơ, tiếp dầu trên biển và diễn tập tấn công hàng hải. Tiếp đó, ngày 30 tháng 10, theo thông báo của hạm đội Thái Bình Dương Mỹ, tàu khu trục JS Sudachi của Nhật Bản và tàu tác chiến cận bờ USS Jackson của Mỹ đã tập trận chung tại Biển Đông trong 2 ngày, 28 và 29 tháng 10. Hai tàu chiến đã hợp thành nhóm hành động mặt nước, thực hiện các hoạt động tác chiến chiến thuật. Trong khi đó, Cục Hải sự Trung Quốc ngày 29 tháng 10 ra cảnh báo số 231/21, thông báo quân đội Trung Quốc tiến hành tập trận ở Vịnh Bắc Bộ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 10 trong vùng biển bán kính 6 km, cấm toàn bộ tàu thuyền trong thời gian này. Từ đầu năm đến nay, theo các thông báo của Cục Hải sự, Trung Quốc tiến hành hoặc lên kế hoạch ít nhất 47 cuộc tập trận ở Biển Đông. Ngày 27 tháng 10, tại trụ sở Bộ Ngoại giao Việt Nam đã diễn ra lễ ký thỏa thuận giữa Chính phủ Việt Nam và Tòa trọng tài thường trực PCA về việc thành lập văn phòng đại diện của PCA tại Việt Nam dưới hình thức trực tuyến. Hai bên khẳng định, việc PCA mở văn phòng đại diện tại Việt Nam là minh chứng cho vị thế của Việt Nam trong hội nhập quốc tế, cũng như quan điểm thống nhất của Việt Nam về ủng hộ nguyên tắc giải quyết hòa bình các tranh chấp quốc tế. Bình luận về sự kiện này, Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thanh Ca, nguyên Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế và Khoa học Công nghệ, Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam khẳng định rằng việc PCA mở văn phòng đại diện tại Việt Nam có ý nghĩa chính trị và ngoại giao cực kỳ lớn. Điều này nhấn mạnh cách tiếp cận của Việt Nam trong bảo vệ chủ quyền, các quyền và lợi ích quốc gia trên biển bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.